vết nó đã xong. Hỡi phố dưới, hỡi phường trong, hãy thảnh thơi thong dong mà đi lại đó nghe. Bà con cô bác hãy cứ mừng vui, hãy cứ mừng vui là được đi ra đường. Ra đường để mưu sinh, Đà Nẵng như ánh bình minh, đường phố rực rỡ lung linh ánh đèn. Được nhìn những khuôn mặt thân quen, không còn cà phê buổi sáng mỗi thằng một nơi. Được chạy về thăm mẹ, mẹ ơi, mẹ nhìn con trẻ lệ rơi hai hàng. Từ ngày Covid lấn sang, làm cho tình mẫu tử lễ tràng đầy mê. Vì nhiệm vụ mà ba mẹ phải ra đi, vì nhiệm vụ mà ba mẹ phải ra đi, vì nguy cơ của cả nước phải cách ly con thơ. Các con ở nhà trong tuổi ngây thơ, nhưng vì nhân loại đang từng giờ hiểm nguy, rồi bộ đội cho đến quân y xuyên rừng vượt suối mà đi như ra chiến trường. Nằm rừng mưa nắng gió sương, nắm cơm rau hầm vì đường quá xa. Muốn thấy giá trị của rau mắm tương cà thì ta phải gặp những phong ba trong cuộc đời. Những người đi công tác muốn ở đây, muốn gặp con, gặp vợ, nói những lời yêu thương. Rồi bao nhiêu lo lắng vấn vương, nhưng vì nhiệm vụ cũng lên đường hăng say. Đà Nẵng cho đến hôm nay, sông Hàn con nước đã lung lay xanh rờn. Người Đà Nẵng xin trân trọng biết ơn cái tình của cả nước mát lành như mưa. Nắng vàng gọi gió ban trưa, thành phố Đà Nẵng như xưa khác gì. Cả nước đã thông suốt đường đi, không còn cách trở chỉ vì con Covid. Đi về không sợ cách ly, rồi khách du lịch người đi từng đoàn. Cầu rồng phun lửa mênh mang, pháo hoa sẽ nổ ngút ngàn trên không. Bài chòi hằng đêm hát dưới cầu rồng, nhạc đường phố với những dòng người qua. Hạnh phúc sẽ đến với từng nhà, hạnh phúc sẽ đến với từng nhà. Việt Nam đất nước nở hoa, nở hoa rạng ngời. Cờ kia đã phất, trống nọ đã dục vang, Đà Nẵng đã sẵn sàng bước sang trang sử mới.